Hôm nay chúng ta có Linh và Ý Dương đến để làm việc khai sinh cho em bé và xác minh một số giấy tờ. Đồng chí đã làm xong chưa? Tôi đã làm xong hết rồi. Từ vừa qua tôi đã làm rất nhiều hồ sơ cho rất nhiều người và cũng đã hoàn thành xong. Rất tốt, đồng chí cố gắng phát huy. Bây giờ tôi sẽ dò sát lại thông tin về khai sinh xem có lỗi đâu không. Đồng chí cứ làm việc đi. Thì cái hồ sơ vay vốn của anh Dương hôm qua đã giao cho anh ấy. Đồng chí đã thông chưa? Tôi đã hoàn thành xong từ hôm qua rồi. Số tiền mà hôm qua tôi nhờ anh chuẩn bị để cho anh Dương vay, anh đã chuẩn bị xong chưa? Tôi đã lên ngân hàng từ hôm qua rút về rồi. Đây là 50 triệu cho người để vay. Rất tốt, tôi cảm ơn anh. Tí nữa anh Dương sẽ đến nhận tiền. Anh sẽ làm giúp tôi một bộ hồ sơ để cho anh Dương vay vốn. Anh yên tâm, tôi sẽ làm ngay. Thôi được rồi, đồng chí cứ làm cái này đi. Vâng. Dạ, chào anh cán bộ. Thì hôm nay tôi đến đây như lời hẹn. Mấy Vâng rồi đi. Dạ vâng. Thì hôm nay tôi đến đây thì như lời hẹn và muốn lấy giấy sinh cho em bé Trúc Lam. giấy khai sinh của anh tôi đã xong rồi. Anh kiểm tra xem có sai không. Vâng. Tôi cảm ơn. Cảm ơn cán bộ là giấy sinh rất là đúng, không có sai gì đâu. Giấy khai sinh đã xong. Đồng chí nhập số liệu vào máy cho tôi. Vâng, thưa anh. Đồng chí cố gắng làm cẩn thận giúp tôi. Vâng, anh yên tâm. Đã lưu này xong, thưa đồng chí. Hồ sơ của anh đã xong. Bây giờ mời anh sang bên kế toán để làm hồ sơ. Vâng. Mời sang đây. Vâng, thưa anh. Chào anh. Anh ngồi. Anh là người đến làm hồ sơ vay tiền phải không? Vâng, đúng rồi. Tôi là người đã đến nhớ ông An để làm hồ sơ để tôi vay thêm tiền để phát triển trang trại. Đây là số tiền 50 triệu tôi chuẩn bị cho anh. Vâng. Để anh kiểm tra. Vâng, để tôi kiểm tra. Cảm ơn anh. Thôi là số tiền này đủ rồi ạ. Số tiền tôi cho anh vay với lãi suất là 0,8%. Vâng. Anh cố gắng phát triển kinh tế nhé. Vâng, tôi cảm ơn anh rất nhiều. Đây là hồ sơ tôi chuẩn bị cho anh. Mời Vâng. anh lên đăng ký. Vâng. Ký ở đâu này? Mời anh ký vào số tiền. Vâng. Tôi cảm ơn. Vâng, thưa anh thì tôi đã ký xong rồi, anh kiểm tra lại. Của anh xong rồi, anh phải cầm tiền và ra về. Vâng, tôi cảm ơn anh rất nhiều. Vâng. Thì rất cảm ơn hai cán bộ đã tạo điều kiện để tôi được làm giấy sinh cho em bé và tôi được vay vốn để phát triển kinh tế. Thôi được rồi, anh cứ phát triển kinh tế là tốt. Vâng, cảm ơn anh nhiều. Chào anh. Chào cán bộ. Tôi chào anh. Vâng, tôi phép tôi về tại. Vâng.
Nằm nghỉ ở đây nhá, để bố đi làm nốt nhá. Bố làm nốt cái đường nước tưới rau vậy nhá. Nhưng mà tí nữa bố lên, nếu con đói là bố pha sữa cho con ăn nhá. Nha. Đúng rồi, bố đắp chân nha. Đắp chân ấm lên nha. Rồi, chưa lên thế.
Con chịu lăng của bố. Ôi, nó mới cho mình một cháo nữa không? Hả? Đưa ra mà nhặt. Để bố đứng nó xong là bố phát sữa cho con nhé. Cho con có rồi không? Con ở đây. Không mỏi không? Ôi. Đây nhá, để bố đi pha sữa cho con nhé. Chai nước sôi rồi đấy. Đẹp vậy đi. Yêu lắm nhờ. Quế rồi. Ôi, đẹp quá nhỉ. Ô, Mua ơi. Đặt quế nè. Nhu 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 nè. Ôi nhu nhu nè. Nhỏ. Đây nha. Ôi. Đấy. Thấy không? Nằm đây thoải mái không? Đắp chăn thôi nhé. Ôi. À. Đang phục sợ trong làm nhá. Ngon nào. Chặt chặt. Rồi. Ăn đi chứ.
Hãy
Con ngoan đây thì bố mới làm được việc nha. Đúng rồi, bố của mình nhiều việc quá. Bố của mình nhiều việc quá. Xem một con thám gọn gàng quá nha, gọn quá nha. Bấm tay nhé. Nhé. Yêu thế thì ngủ. Yêu quá, yêu quá. Rồi cho lần nhất nhà là em yêu nhất nhà, Trúc Lam của bố là ngoan nhất nhà. Đúng rồi, hai dạo này con cứng cáp hơn rồi phải không? Nào, từng ngày với bố vui lắm nha. Con đây là đi từng ngày bọn thì vui lắm. Vui lắm. Ra ngoài xem tí bếp lò của làm nhá. Ui ôi, bố làm xong rồi. Đấy. Đi, ra ngoài này xem đi. Đấy, có phải không? Con mà dừng chơi bố làm được việc lắm như này. Đấy, phải không? Đấy, bếp lò này. Đấy, bếp lò xây này. Thì mình nấu ăn luôn ở đây nhỉ. Đấy, hôm nay mình có màu lò mới rồi. Mình hoàn thành xong màu lò này vui lắm. Là mình đã có chỗ nấu nướng rồi, sạch sẽ rồi nhỉ. Thấy chưa không? Này con, gạch đỏ đấy, bột xây đấy, gạch bố đi mua đấy. Xong rồi là bố mua xi cát để bố xây đấy nhỉ, đẹp một chút Lam nhỉ. Đấy, thấy không? Đẹp không? Nhỉ. Đấy, bố làm công thợ xây đấy. Thì mình nấu ăn luôn để kiềm đấy nhỉ, kiềm đấy. Đến khô một tí xong bố nấu được luôn, này không phải đợi lâu đúng không? Rồi, xin mời. Đây. Đấy. Đấy. Nó mình nhỉ. Rồi. Đấy. Yêu nghe nhỉ, yêu chê nhỉ. Đấy rồi. Đấy, bố đẹp nhỉ. Làm cho con làm đây chẳng yên tâm nhé. Rồi, con ở đây nhá, làm ở đây cho muốn cắn nhé, mỗi nấu ăn nhé, nấu ăn thì con mình ăn nhá, pha sữa cho con để con uống sữa nhá. Rồi, đi thôi.
Không làm được. Sao đây con? Nào nhé. Khỏi đòi nữa. Lên bố đi ra quán nha. Bố để ít đồ nhé. Câu ăn cuộn lưới gò gà có. Thế xem nào. Đâu? Nước kho này. Vâng. Không bên cạnh à? Tận bên hai đấy chị. Đây bên hai. Nhưng mà như thế em sợ nó bay à? Không, dầu xung quanh nhà. Đây nó, bên hai là cái này không? Vâng.
tiền đấy chị? Em báo Chả tiền. biết. Hay là trăm mấy? Chị ngó đây. Đây này, 400 nhé. Vâng. Chị lấy 380 nhé. Đi, đâm cho chị ôm thôi. Ra bên. Tình thôi được không? Bây giờ con ngủ ít nha. Con rất nhiều lắm nha. Được chưa? Mình vừa đi mua lời với bố về rồi. Thế tí nữa con chơi đây là bố đi rào nhà vào nhá. Không có là gà lên nó nghịch lắm nhỉ. Lũ gà lên nó phá lắm. Nó làm bẩn hết ra nhà của mình nhỉ. Rồi, được chưa? Rồi. Rồi nhắm thôi. Cũng lao vào bố ấy nhỉ. Được. Con nằm đây nhá. Bố đi làm tiếp nhé. Bố đi làm rồi đã nhỉ. Bố vừa mua kia rồi. Con chơi đấy nhá.
Cháu hỏi tí ở đây nhà nào bán xe không? Có đấy, có nhà ở trên này nó có đàn dê đồng đồng nó có bán, có mấy nhà có bán đấy. Đứng lên đấy cái nhà trên này. Đi ra đi, lấy đường ra đi, cái trái. Cái nhà đấy tên là gì à chú nhỉ? Nhà đấy tên là nhà Hoành, nhà Hoành thì phải. Nhà Hoành à? Đây ra ngay ngã ba đi sẽ lên là có cái nhà cái bên trên bờ đường cái bờ ao ấy. Vâng. Có đàn dê đồng đồng, thế bảo bán mấy hôm nay này cũng có người bán nhiều nhà đấy ở đây. À, nhiều nhà bán. Đấy đi lên lấy xem có bán như nào. Vâng, thế cháu đến hỏi xem là có bán không. Nhé. Cháu cảm ơn nhé. Anh Hoành ơi! Anh Hoành ơi! Anh đi làm rồi em ơi. À, anh đi làm hả chị? Anh đi. Vâng. Đi em. Em hỏi chị. Anh đi làm hả chị? Anh đi làm rồi. Vâng. Nãy em hỏi ở nhà chị có dê bán không? Có. Vâng. Có mấy con nhỉ? 4 con. À. Thế chị có định bán không? Không biết là anh có bán không? Vâng. Thế là chị có định bán không? Có. Anh bảo không chăn được. Vâng. Bán. Thế thì em cũng đang bảo muốn mua khoảng mấy con. Dê đâu hả chị? Thì buộc đằng bên ngoài chuồng ấy. À. Bên kia. Vâng. Thế chị hôm nay đi xem. Xem có đẹp không? Bán dây chứ có dây hả chị? Vâng. Đẹp cái gì nhỉ? Đẹp mà. Khi mình đẻ ra hả chị? Một nhà để ra. À, vâng. Hai con trắng trắng là con mẹ này. Rồi con mẹ. Vâng. Con mẹ trắng. À, vâng. Thế nó đẻ được mấy tháng hả chị? Con được 2 tháng rồi. À, thế thì cũng lớn thì nhỉ? Tôi thấy nó ăn Ăn cỏ. cỏ khỏe mà. Vâng, ăn cỏ khỏe này thì nuôi nó mới đảm bảo. Anh chị định bán đàn dê này bao tiền hả chị? Anh bảo là được 3 triệu anh mới bán. À, 3 triệu. Nhìn đẹp thì nhỉ? Đẹp mà. Thế chị em định mua thì chị có bớt không? Em chịu tí mua thì bớt cho 200-300. Vâng. Thế tốt quá, em cũng định mua hết cả đàn này. Em xem qua chị nhé. Xem đi. Vâng, nhìn nó đẹp nhỉ? Vâng. Nhiều lắm. Vâng, em màu trắng đẹp. Con này chưa đẻ không chị? Chưa. Là con của mẹ Đây. này. Vâng. Vâng. Không. Không video nhỉ? Nhiều lắm. Vâng, thế nhỉ? Em thấy nó đẹp ấy thì chị bán cho em nhé. Vâng. Cái thân này đẹp thì em muốn mua thì chị bớt cho em 200 nhé, là 280 nhé. Con nhà có được em. Vâng. Thế chứ con nhà. Nước em. Vâng.
anh đi vắng hả chị? Anh đi nào. Đừng có được. Đi. Mà thời kiện nhé. Em thích mua dê về chăm. Em đến này đi. Trên đây là 1, 2, 3 triệu. Cái này thì em Là em ăn nha. cái để em nó có gì nhé. Cảm ơn em. Gì được không? Chị ra hộ em tẩy dê lại em. Chị sờ em với nhá. Đấy bán dê rồi nhá. Được chưa? Còn Con không phải chăn rồi. dê rồi kìa. Đó, chú rồi kìa. Chị nói em hai con nhá. Đây nhá.
Ôi, chục năm lại bố có đói không con? À, ôi nhỏ thường lắm nhỉ. Hôm nay bố lấy đá mệt quá chục năm ạ. 100 dê ấy nhỉ. Hôm nay để ăn măng nha. Ôi, chục năm yêu quý của bố. Mai năm không có muối còn nhỉ. Rồi, rồi đây, nằm đây nhá. Chục năm nằm đây nhá. Ôi trời ơi này. Ôi, cho đợi sữa bụi mình ăn nha. Làm gì cái mồm hay thế? Ơi, cái mồm mà bao nhá. Chục làm của bố. Mai có mỗi là con con trời. Cặp kênh, cặp kênh, cặp kênh. Cặp kênh, cặp kênh, cặp kênh. Yeah. Cặp kênh, cặp kênh, cặp kênh. Rồi. Rồi con mình đi bắt dê nhỉ. Con dê con đẹp nhỉ con nhỉ. Đấy không? À, con thích cặp. Đấy. Mai một bé con đi xem dê nhá. Đúng rồi, bây giờ trời tối rồi nhá. Mai một bé con đi xem dê. Xem có thích con dê đấy không nhỉ. Trường nhắm được nào cái một lấy sữa uống nhá. Sữa rất là nguội đấy. Đây. Đây rồi. Mông này. Có đây. Có đây. Đây con. Anh nói ngủ lâu anh nói. Ngại lắm.
không? Đây của bố con mình mua này con. Với xem game nhé, có thích không? Kìa, kìa con này. Kìa con đẹp kìa. Thấy không? Đẹp quá kìa. Đấy, cái lon này kìa. Con dê, cái con kìa. Cái con màu trắng. Đầu nó màu đen. Đấy. Con này con mẹ này. Các bạn thấy không? Tốt nha. Cái kia thì trắng tinh. Để cái cỏ cho nó ăn đấy. Ăn tốt nhỉ. Ăn tốt để nhanh lớn nhá. Nha. Rất là thích dê lắm các bạn ạ. Ăn tốt nhỉ con nhỉ. Ăn giỏi quá. Con kia bị ăn cỏ rồi đấy. Thì sắp lớn rồi. Ăn tim mẹ xong là nó cỏ đó thì nhanh lớn thôi. Mấy cái mấy cái mẹ ăn mẹ chị dọn nha con nha, đẹp nhỉ. Đi vào nhà anh nhỉ, nhà này có đi làm nhá, mới làm chuồng cho mấy em nhá, đấy, bố lấy đá về làm chuồng cho các em này, đi về thôi, em ăn nhá. Lấy hết. Rồi. Ôi, nó làm này nha. Rồi. Nha. Con nằm đây nghỉ ngơi nhá. Đấy. Đấy quá nha, nhiều quá. Con nghỉ ngơi nhá, để bố ấy làm đấy con nhá. Bố ấy làm chuồng cho con dê nhá. Chưa? Nhiều. Nhá.
Con dậy rồi hả? Để con ngủ cả. Chưa đi rồi chứ. Giữ chân tay của nó đỡ mỏi nhỉ. Rồi, đợi có chức năng của bố ngoan con đấy nha. Rồi, con đợi con đấy nha. Nằm chơi đây nhá, để bố đi nước pha sữa cho con nhé. Rồi, ngoan đấy nhé. Bà Trúc Lam ơi, con xong rồi con. Đấy. Này, con mầm nhá. Trúc Lam ơi. À, Lam ơi, con mầm nhá. Con đây nhá. Ôi à. Con nằm đây nhá, để ăn mầm nhá. Cười tươi chứ. Nằm nhá. À, mong tí nào, mong tí bình nào. Thôi, ăn nhiều rồi. Quên rồi con. Thì con ở đây chơi nhá. Bố làm nốt việc đã nhá. Rồi. Đấy. Nó nằm chơi ở đây nhá. Rồi, nhiều lắm. Chơi đấy nhá.
Chúc Long dậy hả con? Dậy lúc nào đấy? Hả? Ôi, Chúc Long của bố dậy rồi à? Ngoan thế. Thương nha. Xem này bố làm đau tay này con. Ôi đá kẹp đau tay này con này. Đấy. Thương bố không? Thương lắm nhỉ, bố đau tay này con. Tay bố đau này con, thấy không? Đấy, đây nè. Đấy. Con đói chưa? Hả? Con dậy lâu rồi phải không? Tại bố xem con chưa dậy đâu mà bây giờ con dậy nè. Ngoan nha. Để bố đi lấy sữa cho con ăn nhá. Bố pha sữa nhá. Lúc nãy con đã không ăn rồi. Bố pha sữa cho con nhé. Chơi đây đi. Nhiều lắm nha. Khoan. Đây. Bố pha sữa cho con nhé. Con nằm chơi đấy nhá. Ôi ơi, yêu quá nhỉ. Bé ngoan lắm nha. Con nằm chơi đấy nhá. Con nói chưa? Có rồi phải không? Để bố một tí nhé. Con nóng lắm con ạ. Nó còn nóng lắm. Muộn đấy nhá. Giỏi lắm, làm giỏi lắm nhỉ. Chính chân dê nhỉ. Đúng không? Bố làm trồ dê chưa xong rồi con ạ. Bố đau tay quá. Được không? Hello ơi, hello mắm nha. Ôi, đói rồi nha, mình đói rồi nha. Phải chưa? Đặt cho Lam ôm đi. Lam ơi, ôm mà. Rồi. Một con vịt chạy ra hai cái cánh, nó kêu rằng quắc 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 quắc. Gặp hồ nước nó bị bà bị bõm, lúc lên bờ cái cánh cho khô, chít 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 chít. Đúng rồi, khô, đúng rồi. Kia xong chuồng thì vào chuồng ở nhỉ. Đẹp nhỉ, Trúc Lam nhỉ. Thích dê, Trúc Lam thích dê rồi phải không? Con thấy dê đẹp phải không?
Đẹp nhỉ, con mẹ nó này. Còn con mẹ cái này nữa này. Con này, thấy không?
Cười đó, bắt tay đi. Rồi xong bố đi làm việc nhỉ. Đây con. Hết sữa đi. Hết sữa thì mày lớn nhá. Rồi, hết rồi, giỏi quá. Hôm nay ăn giỏi quá nhỉ. Đâu, xem nào. Đấy. Giỏi cái này chứ nhỉ. Làm rồi nhá. Rồi. Nó nằm chơi ở đây nhá. Bố đi làm tiếp chuồng dê nhá. Bố làm mái chuồng của con dê nhá. Nằm đây nghỉ ngơi nhá. Rồi, nhiều lắm nhỉ. Đâu có thể vào đâu con. Nằm chơi ở đây nhé. Đấy. Yêu chứ. Bố đi làm đây nhá. Con nằm đây nghỉ ngơi nhá. Đừng lắm nhỉ.
Hello bố với lại ngó con nha. Hello bố ngó con nhá.
Đây, cùng với nha. Đây. Ba. Đây, ngoài thôi. Ba. Không khỏi. Ba. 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 À. À. Có chúc Lam. Trời ơi, bố Long trồng dê rồi con ạ. Bố Long trồng dê rồi. Ôi, cái nào ở đây à? Nhiều quá. Đâu bố mấy con này. Ôi. Con mệt à? Mấy con ở nhà có vui không? Hôm nay trời không nắng lắm đâu nhỉ? Mình đi xem dê nhỉ? Mình sưởi nắng nhỉ? Chúng làm nhỉ? Trẻ con lắm thôi, ngoan nhỉ? Phải ở nhà để bố đi làm việc quá nhỉ? Thôi nhỉ? Rồi kia xem dê thôi nhỉ? Đấy. Có chủng mới rồi. Xem dê thôi. Dê kìa. Đấy, dê ăn đấy. Dê to này, dê con này. Con thấy chưa? Cái này chúng ta. Đấy, thấy không? Làm nhỉ? Rồi xem dê nhá. Dê bột nhá. Đây. Gần nhiều mà nhá. Rồi thôi nhá.
đói chưa? Bố đi pha sữa cho con nhé. Pha sữa xong là mình ăn nhỉ, mình nấu cơm nữa nhỉ. Bố đói rồi. Hôm nay trời may không làm lắm. Làm mất. Mẹ con đói mới pha sữa nhỉ. Nhiều con nhé. Ngon nhất nhà luôn nhỉ. Giỏi quá. Làm ra nhé. Nhỉ.